mà lại ngọt mà bỏ ra. Ngon. Chúc mọi người ngủ ngon. Bye bye. Hello. Hôm nay thì mình có mì với gà viên nạc chi ra và thịt rán. Đứng với mưa là ai vậy đó Tuyền? Mà người ta chờ Mình sẽ đổ sốt vào cái nắp hộp này luôn. giờ lại đứng dưới mưa. Có cơn mưa nào mình đi qua, anh đến bên em này, đôi mình chia xa, một lá rơi bên hồ, nỗi cô đơn lớn lên. Mùa thu ấy em không còn bên cạnh anh nữa, anh vẫn đứng ở đây chờ em cùng cơn mưa. Chúng ta sau này chẳng có chúng ta bây giờ. Một người âm thầm đứng phía mưa nhìn em, một người giữa thành phố vẫn cứ chờ em. Cứ nơi mà anh dừng dở nơi đâu, giờ này chỉ nỗi nhớ cứ mãi nhiều thêm. Giờ này chỉ nhớ ta không xa, có khi em chẳng còn yêu anh, nhưng trái tim ta từng chung lối đi. Mình no rồi. Chúc mọi người ngủ ngon nha. Bye bye. Siêu to siêu khổng lồ. Mình sẽ không cho nhiều nha, sự đau dạ dày lắm cho một đứa nhỏ thôi. Cay nào, đây là rau nho siêu nhiều, đục kỹ. Hay quá.
lấy bánh với ạ. Dạ rồi, ok. Mukbang cơm nhà. Thì sai. Còn đây là canh mẹ nấu theo kiểu Thái. Trời ơi. Mẹ bóc cả nhãn trong bụng đấy. Wow. Mẹ em. Xin mời. Canh mà mẹ mình siêu tâm huyết. Thịt nè, một miếng tôm, To chứ. vâng ạ. Không có ăn trong cơm đâu. Thì mẹ bảo con phải ăn rau kèm vào. Rau bao cải luộc mẹ đã luộc, mẹ không cho gừng để cho con ăn rồi còn gừng nhé. Rau bắp cải luộc. Quá giỏi luôn. Cho con 2,5 triệu một skin. Được. Rau dứa xong cái nấm nó cũng thơm. Sạch. Ngon quá. Ăn xong rồi. Lấy nhãn ra ăn nha. Ngọt quá. Mukbang cơm nhà. Cảm ơn mẹ. Mời em. Tôi đã lấy nước cho tôi. Sao nó có thể giảm cân được đâu. Mực xào, cần tỏi, Dưa tắm luộc. Mẹ ăn hết phần của mẹ rồi. Đấy phần em. Ngon đúng không? Lâu mình không ăn. Cóc món. Ăn cơm như thế. Ngon. Với ăn yến nhá, hôm qua con quên không ăn yến đúng không? Đổ ăn.
canh rau muống. Món canh rau muống nó ngon không? Món canh của mùa hè. Bye bye. Mẹ chào các bạn đi mẹ. Mẹ muốn chào các bạn nha. Bye bye. Bún ốc đồ chiên rán. Mời mọi người. Mấy bột ớt để chấm. Chúc mọi người ngủ ngon. Mukbang cơm nhà. Xin mời. Ý này sẽ lên đến cái kia. Ok. Em ăn gà công nghiệp vậy. Nghiệp của em ấy. Bát nước chấm con vịt. Mẹ mời em. Cảm ơn mẹ. Ăn đi con. Giờ đã ăn cơm thì hai mẹ con vừa vừa miệng. các bạn bới tô cơm ra ăn cơm với hai mẹ con mình nha. Ngon lắm mẹ ạ. Ngon đúng không? Quá ngon luôn. Bát tô cho em ăn. Đừng nhậu. Buồn nhá. Cùng chưa? Có rồi ạ. Ăn cho khỏe. Ăn hết chưa? Ăn không nào con ăn nốt vì bóng nhiều. Xong. Ăn cơm rồi đó, một ngày mình ăn cơm. Có quả lựu để bóc em nhé. Sao nay mùa này có liệu hả mẹ? Bây giờ là mùa lựu rồi nhưng hôm qua mẹ mua quả lựu để cho Hương ấy. Mukbang cơm nhà. Lấy cho con miếng cắn có trứng nha. Em ơi, nhã không? Ok chưa? Nãy mình nhã. Đẹp xưa.
việc bên ngoài nữa. Không phải hồi khi nào mình lấy rồi sao? Không có rồi ạ. Có rồi ạ. Ba người ta có thể ta cùng tranh như vậy vừa đẹp như luôn ha. Đó, giờ mình phải nhanh chóng chạy đến tiệm bánh. Vỗ tay đi bố. Không khen con. Bố mình giơ cái này. Lúc con cưng nhà. Bữa trưa vào lúc 1-2 giờ chiều ạ. Để gọi con dậy. Gọi 2 câu thầy bé không dậy là cũng thôi luôn. Hay quá. Thưa mẹ 2 lần luôn rồi đấy. Mẹ thấy con mệt, con ngủ, con vừa đi làm sớm mẹ con ngủ, con mệt quá để con ngủ.